Chúng ta bắt đầu đến với câu thứ 6 của câu hỏi phỏng vấn dành cho tester. Why do we do regression testing? Why do we do regression testing? In any application, new functionalities can be added, so the application has to be tested to see whether the added functionalities have affected the existing functionalities or not. Here, instead of retesting all the existing functionalities, baseline scripts created for these can be rerun and tested. Tại sao là chúng ta cần phải thực hiện kiểm tra hồi quy? Thì trong bất cứ ứng dụng nào đều có thể thêm các chức năng mới. Vì vậy, ứng dụng đó phải được kiểm thử lại để xem chức năng đó vừa thêm có làm ảnh hưởng gì đến các chức năng đã có sẵn hay không. Thay vì kiểm thử lại toàn bộ các chức năng đã có sẵn của hệ thống, thì chúng ta dựa vào script cơ sở, hay gọi là script cơ sở, hay còn gọi là baseline script. Đây, baseline script đây. Đã tạo để xác định chức năng nào sẽ phải chạy lại và kiểm thử lại. Câu tiếp theo là How do we regression testing? How do we regression testing? Câu này là như thế nào đây? How do we regression testing? Câu trả lời câu trả lời là Various automation testing tools can be used to perform regression testing like WinRunner, Rational Robot, and Silk Test. Có nhiều công cụ để thực hiện kiểm thử hồi quy như thế nào, regression testing là như thế nào. Thì có rất là nhiều công cụ để kiểm thử tự động khác nhau có thể được sử dụng để thực hiện kiểm thử hồi quy, như là WinRunner, Rational Robot, Silk Test, hoặc là Quick và Rational. Câu thứ 8. What is integration testing? What is integration testing? Nghĩa là what is integration testing? Với có regression testing, integration testing đây. Như thế nào vậy? Đó là câu hỏi what is integration testing, là kiểm thử tích hợp là gì? Thì đối với kiểm thử tích hợp thì 8. What is integration testing? đó là thứ 8. Câu trả lời đây. Kiểm thử tích hợp. Testing of combined parts of an application to determine if they function together correctly. The parts can be code modules, individual applications, client and server applications on a network, etc. This type of testing is especially relevant to client, server, and distributed systems. Kiểm thử tích hợp là kiểm tra xem các bộ phận kết hợp với nhau trong một ứng dụng, xác định xem chúng hoạt động với nhau một cách chính xác hay không. Các parts hay là các phần có thể là các module hoặc là các ứng dụng cá nhân, và các LAN hoặc là server, ứng dụng LAN và server của khách hàng trên mạng. Và đây là loại kiểm thử đặc biệt liên quan đến LAN và server và trên các hệ thống phân tán. Distributed system.
này trả lời rồi, đúng không? Câu này lúc nào trả lời câu số 2 rồi. Rồi, câu tiếp theo là câu số 9. Sự khác nhau giữa kiểm tra exception và verification. Rồi, khác nhau như thế nào? What is the difference between exception and validation testing? Rồi, đây là câu trả lời. Thì đầu tiên là validation testing. Validation testing aims to demonstrate that the software functions in a manner that can be reasonably expected by the customer, testing the software in conformance to the software requirements specifications. Rồi, có thể hiểu là như thế này. Validation testing được thực hiện để chứng minh rằng các chức năng của phần mềm được thực hiện theo đúng mong muốn của khách hàng. Kiểm thử phần mềm để xác định nó đã đáp ứng được với các yêu cầu đặc tả, yêu cầu phần mềm hay chưa, hoặc là software requirement specification. Còn tiếp theo là exception testing. Thì như thế nào? Này. Exception testing deals with handling the exceptions, unexpected events, while the AUT is run. Basically, this testing involves how to change the control flow of the AUT when an exception arises. Exception testing thì được thực hiện để kiểm soát được các ngoại lệ, tức là các exception là các điều kiện, các sự kiện bên ngoài ý muốn của chúng ta. Trong khi thực hiện AUT tức là Acceptance User Testing, thực hiện quá trình Acceptance User Testing đó. Về cơ bản thì loại kiểm thử này thì liên quan đến thay đổi luồng điều khiển của AUT khi có phát sinh các exception. Câu hỏi tiếp theo. What is the difference between regression testing, regression automation tool and performance automation tool? Đây, chúng ta thử nghe câu hỏi dùng tiếng Anh chính xác hơn nhé, mình đọc không có chính xác lắm. What is the difference between regression automation tool and performance automation tool? Sự khác nhau thì như thế nào? Đầu tiên là regression testing. Regression testing là như thế nào? Regression testing tools capture tests and play them back at a later time. The capture and playback feature is fundamental to regression testing. Regression testing là công cụ kiểm thử tự động. Thì công cụ này tức là công cụ kiểm thử tự động á, thì ghi lại các thao tác, test và thực hiện lại chúng tại một thời điểm nào đó. Chức năng ghi và thực hiện lại đều cốt yếu để kiểm thử hồi quy, tức là kiểm thử regression setting đó. Còn performance setting là sao? Performance testing tool determine the load a server can handle. It must have feature to stimulate many users from one machine, scheduling and synchronize different users, able to measure the network load under different number of simulated users. Performance testing là công cụ kiểm thử hiệu năng, tức là xác định xem đã chất hiện tại của một máy chủ có thể xử lý được hay không. Các chức năng phải có là
là làm cho nhiều user chạy trên cùng một máy, lập lịch và đồng bộ các user khác nhau, có thể đo lường mức tải của mạng, tức là network loss, hoặc là network loss rate. Khi có nhiều user giả lập và cùng truy cập vào, nghĩa là giả lập các nhiều user cùng truy cập vào đó cùng một lúc đó. Ví dụ như là chúng ta thường thấy là hệ thống mà lúc mà bán hàng tàu Tết đó, thì bán trên mạng, bình thường thì chúng ta vào thì bình thường, nhưng mà ngày Tết không hiểu sao là vào không có được, tại vì lúc đó thì có nhiều người cùng truy cập quá, thì vào như vậy là chúng ta cũng không thể vào được. Lúc mà nhiều người cùng truy cập như vậy là tuy nhiên họ chưa kiểm tra, cho nên là chúng ta mới không thể làm biết được sức chịu đựng của nó là khoảng bao nhiêu người. Chẳng hạn như chỉ có 1 triệu người thôi, 1 triệu được truy cập cùng một lúc thôi. Tuy nhiên thì chúng ta có thể khắc phục bằng cách sử dụng phương pháp này, các tool này để giả lập. Rồi để mình tìm xem các tool giả lập này thì các tool giả lập tool cái gì ta, performance testing đâu. Testing. Ví dụ như là IBM National, performance setting thì có exception losses, side losses, về rất là nhiều. Quy test, visual testing nhiều quá, hoặc là load runner. Đó là cái test và cái tool dành cho load và performance testing. Testing chưa có tool online nhiều quá. Open load nó ở đây. Assess and load. Acceptance load test plus site blaster plus load intelligence plus load storm plus browser mode plus load impact plus pilot plus app loader plus fwptt plus jcrawler plus vperformer plus curl loader plus realida load xf on demand load testing plus stress tester plus the grinder plus proxy sniffer plus testing master plus jcool online plus funk load plus Avalanche plus Loadia plus Load Manager plus Kengen Performance Tester plus Neoload plus nói từ nó thôi. Ngoài ra thì rồi chúng ta đến với câu hỏi tiếp theo. What are the rules served
glass box and basket, black boxes in tools. What are glass boxes? What are the roles of glass box and black box testing tools? Vai trò của kiểm thử hộp trắng và công cụ kiểm thử hộp trắng và công cụ kiểm thử hộp đen là gì? Đúng không? Và chúng ta thử xem thử câu trả lời là gì nhé. Glass box testing, also called as white box testing, refers to testing with detailed knowledge of the module's internals. Thus, these tools concentrate more on the algorithms, data structures used in development of modules. These tools perform testing on individual modules more likely than the whole application. Black box testing tools refer to testing the interface, functionality and performance testing of the system module in the whole system. Có nghĩa là glass box testing thì còn được gọi là white box testing, thì là kiến về kiểm tra trắng. Yêu cầu của phương pháp kiểm thử này là kiến thức hiểu biết bên trong code. Vì vậy các công cụ này cũng tập trung nhiều vào các thuật toán, các cấu trúc data được sử dụng trong phát triển phần mềm. Các công cụ này thì được thực hiện kiểm thử trên các thành phần nhỏ của số code, chứ không là thực hiện trên cả code của chương trình. Còn công cụ black box testing, black box testing tool thì quan tâm tới việc kiểm thử giao diện, chức năng và hiệu năng của một phần của hệ thống và cả hệ thống luôn. Một vài câu hỏi này là hơi ngắn. Câu 12. What is that? What is that team? Câu này thì mình cũng không biết đâu. What was the test team hierarchy? Không có những gì? Không có đây. Project leader, QA lead, QA analyst, tester. Tiếp theo là with use. Này là gì đây? Câu thứ 13. Which Mr. tool you use to write Mr. Câu này có nghĩa là bạn dùng công cụ MR để viết MR. Dùng công cụ nào? Gồm có App Direction Test, Rational, Clear West, BBC, Tracker. Này thì mình cũng không rõ lắm. Những công cụ kiểm thử tự động mà mình biết. Thì có nhiều luôn, tùy ai biết cái gì nữa thôi. What are the different automation tools you know? Có các automation tool như sau. Automation tools provided by Mercury Interactive Windrunner, LoadRunner, Rational Robot, Segway Self-Test. Hoặc là Quick Test, Personal, Quick Test, Personal. Tiếp theo Work Tracking System.
What is the role of a bug tracking system? Bug tracking system là vai trò của một hệ thống theo dõi lỗi là gì? Một hệ thống kiểm soát lỗi đó. Bug tracking system captures, manages, and communicates changes, issues, and tasks, providing basic process control to ensure coordination and communication within and across development and content teams at every step. Các hệ thống theo dõi bug, hệ thống kiểm soát lỗi thì bug tracking thì system thì giữ, quản lý và giao tiếp có thay đổi các vấn đề, các nhiệm vụ được cung cấp trong các quản lý quy trình cơ bản để bảo đảm sự phối hợp và giao tiếp giữa chúng, ví dụ như là giữa lập trình viên và các thành viên trong nhóm ở một bước phát triển. Có thể kể đến như là Mozilla, Mantis, rồi là Jira. Có thể là các công cụ này Mozilla, Jira này nhé. What is ODBC là gì vậy? Đó là câu hỏi tiếp theo. What is ODBC? What is ODBC là gì? Ai là câu trả lời? Open Data Connectivity. Open Database Connectivity (ODBC) is an open standard application programming interface (API) for accessing a database. ODBC is based on Structured Query Language (SQL) call-level interface. It allows programs to use SQL requests that will access databases without having to know the proprietary interfaces to the databases. ODBC handles the SQL request and converts it into a request the individual database system understands. ODBC Open Database Connectivity là một chuẩn Application Programming Interface API. Application Programming Interface API dùng cho phép truy cập vào các cơ sở dữ liệu. ODBC thì dựa vào cấu trúc của dựa vào là SQL và có thể giao tiếp ở mức Core Level Interface. Nó cho phép các chương trình sử dụng SQL để truy cập vào database mà không cần phải biết giao tiếp cá nhân. Proprietary interface vào database. ODBC được sử dụng SQL để truy vấn và biến đổi thành truy vấn mà hệ thống cơ sở dữ liệu riêng hiểu được. Hệ thống cơ sở dữ liệu riêng cá nhân có thể hiểu được. Đó là tạm thời một số câu hỏi mà mình